Phiền não lớn nhất của đời người là dục vọng và ham muốn. Có người nói, thế giới chứa đựng đầy rẫy những ưu lo khổ não, bởi vì vốn dĩ mỗi người đều phải đối mặt và đi băng xuyên qua thế giới này, không có ai là ngoại lệ. Vì thế nó chứa đầy phiền não và thống khổ. Ví như chúng ta đối với dục vọng về tiền tài, sắc đẹp, ăn uống, dục vọng đối quyền lực và địa vị, thì đều mong muốn đạt được. Vì thế khi những dục vọng này phát sinh mà lại không cách nào đạt được thỏa mãn thì sẽ cảm thấy phiền não. Cho nên, dục vọng và ham muốn chính là phiền não lớn nhất của đời người. Nếu bạn thấy hay, hãy để lại một like và đừng quên đăng ký kênh để không bỏ lỡ những video tiếp theo nhé.